của mình à? Là một nơi mình có thể tận hưởng cái nắng oi ả bên bờ biển này, làn gió mát mang theo mùi thơm của biển, leo lên những vách đá treo leo để ngắm hoàng hôn, hay lang thang những ngôi làng cổ thơm ngát mùi hoa oải hương. Mình đã trải qua một mùa hè như thế. Mình đã từng khám phá nơi đây 1 năm trước rồi. Lần này hãy cùng mình tiếp tục mở khóa thêm nhiều địa điểm mới trong chuyến đi miền Nam tập 3 của mình năm nay nhé. Mình không nghĩ là mình sẽ quay lại đây sớm, bởi vì chuyến đi năm ngoái cũng khá là trọn vẹn. Nhưng rồi trong một lần tình cờ xem được một clip về thành phố biển Cassis, nhìn những bãi biển trong xanh, thôi thúc mình muốn quay trở lại đây một lần nữa. Căn Airbnb đầu tiên mình tới có view từ trên cao đẹp mê mẩn. Có một chiếc bàn nhỏ ở ngoài hiên để ngắm cảnh rất là chill. Nhược điểm thì nắng hơi oi, và tập đoàn côn trùng ở đây thì cũng hơi nhiều. Đây có lẽ là cái khoảnh khắc mình thích nhất trong ngày. Thay vì mỗi ngày thức dậy nghĩ xem phải làm những công việc gì, thì mình chỉ việc tỉnh dậy và nghĩ xem hôm nay make up tone gì, mặc quần áo như thế nào và đi những đâu. Chỉ thế thôi cũng khiến mình có thể vui cả ngày. Và bây giờ hãy cùng mình bắt đầu chuyến đi miền Nam nước Pháp lần này. Các bạn có đoán được đây là đâu không? Cách thành phố Cannes nổi tiếng không xa, Antibes hiện lên với một vẻ đẹp cổ kính và bình yên. Khi mình tới đây thì mình cảm giác thành phố cũng hao hao giống thành phố Nice. Cũng giống như các thành phố biển khác, ở đây cũng có những gam màu vàng cam hòa hợp đến lạ kỳ. Dù đã là cuối hè nhưng mà nắng ở miền Nam nước Pháp vẫn rất là bỏng rát. Chỉ sau một ngày ngoài nắng thôi mà da mình đã đỏ ửng cả lên rồi. Antibes hiện lên với những con đường bằng đá. Dạo vòng quanh phố cổ, con đường này nối với bức tường thành kiên cố vươn lên trên cao khỏi mặt biển. Từ đây mình có thể dễ dàng được thấy những du thuyền, những vách đá ở dưới mặt biển. Bức tường thành của thành phố Antibes làm mình nhớ tới cảm giác mùa hè năm ngoái từng được đi dạo quanh Santorini. Thành phố cũng có nét gì đó rất là Hy Lạp. Thỉnh thoảng mình còn phát hiện ra những tác phẩm nghệ thuật rất là nhỏ xinh ở những góc khuất ở trong thành phố nữa. Có lẽ ai tới đây cũng sẽ muốn tới một bãi biển nhỏ khá nổi tiếng, được gọi là bãi biển tỷ phú, ở phía bên kia của thành phố. Nhưng mà phải đi đến đây rồi mình mới biết có một điều: tìm bãi đỗ xe ở miền Nam nước Pháp giống như một trò may rủi vậy. May mắn thì có chỗ đỗ, còn không may thì có chỗ đỗ nhưng lại rất xa. Nên sau vài vòng tìm kiếm thì chúng mình quyết định chọn tạm một nơi dừng chân nghỉ ngơi. Ngày đầu tiên nên mọi thứ còn khá mới mẻ, và cũng hơi ngợp một chút vì sức nóng. Số lượng khách du lịch vào mùa hè thì luôn đông đúc. Nhưng mà chờ nhé, chuyến đi của mình còn nhiều nơi đẹp nữa mà mình muốn kể lắm. Hoàng hôn ở trên mặt biển là một cảnh mọi người không muốn bỏ lỡ đâu. Chúng mình đã phải chạy ngay sang thành phố hàng xóm Cannes để có thể bắt gặp được cảnh hoàng hôn đẹp như thế này đấy. Saint-Tropez được biết đến là thành phố nghỉ dưỡng của giới siêu giàu. Nhưng ít ai biết đến, ngoài những du thuyền xa xỉ, xe hơi sang trọng hay những cửa hàng đồ hiệu, thì nơi đây cũng có những góc bình dị và lãng mạn. Ở bên cạnh những con đường của sự xa xỉ thì cũng có những ngôi nhà nhỏ cũ kỹ ở cạnh bờ biển, nằm ẩn sâu ở trong bến cảng. Nơi đây còn có một không gian cổ kính và quyến rũ, cùng những góc phố yên bình đến lạ thường. Mình đã chọn ngồi thư giãn ở bến cảng cũ của Saint-Tropez. Tổng thể thì khung cảnh của Saint-Tropez mang đậm một nét đẹp cổ điển với sắc màu của Địa Trung Hải rõ nét. Thành phố này mang trong mình một hơi thở thanh bình,
cùng với những khung cảnh trong xanh và ấn tượng. Có thể nói là ngoài sự xa hoa và đắt đỏ, thị trấn này còn có một vẻ đẹp đa sắc màu, rất nghệ thuật nữa. Ở đây mình đặc biệt hứng thú với một loại cây thông có mặt ở mọi nơi trên thành phố. Nếu như ở Moncton thì trồng những cây cam và chanh, thì ở phía bên này, cây thông có đủ hình thù, ngắm trông rất là dễ chịu ấy. Khi thì tròn trịa như một hình nấm, khi thì lại uốn cong vươn lên mạnh mẽ dưới cái nắng gay gắt ở trên núi. Sau một ngày dạo chơi ở trong thành phố, chúng mình tiếp tục tìm được một điểm cao hơn để kịp ngắm hoàng hôn. Hoàng hôn sau một ngày nắng gắt đặc biệt đẹp. Tâm trạng của mình cũng như tan chậm vào dải màu vàng cam ở trên bầu trời. Mọi buồn phiền hay mệt mỏi cả ngày đổi lại để có một khoảnh khắc như thế này thì cũng bỏ công đến đây ha. Bọn mình may mắn khi được tận hưởng khung cảnh ở đây một mình nữa. Đây chính là ngôi sao của chuyến đi lần này và cũng chính là lý do để mình quay trở lại miền Nam nước Pháp, thành phố biển Cassis. Ngay cạnh một thành phố sôi động Marseille, Cassis được biết tới với những ca long hay là những cái vịnh được tạo ra từ những dãy núi đá vôi nằm sát bờ biển Địa Trung Hải. Và điểm đặc biệt ở đây là những bãi biển được tạo ra từ các vịnh nổi tiếng, được ví giống như những viên ngọc quý được giấu đi, đẹp nhưng rất khó để tiếp cận. Port Miu là ca long gần với Cassis nhất và cũng là dễ đi nhất. Từ trên cao nhìn xuống, mặt biển tỏa sáng rạng rỡ với sắc xanh đầy quyến rũ và mê hoặc. Bên cạnh Moncton thì chắc đây sẽ trở thành nơi mình yêu thích nhất ở miền Nam nước Pháp. Đây này, mọi người nhìn vào mặt nước biển đi, nó đẹp đến mức nếu như không sợ độ cao thì mình đã nhảy xuống biển để bơi rồi. Trước khi đi thì mình cũng tìm hiểu kỹ lắm, những nơi vừa đẹp vừa sức đi thì mình ghi hết ra với hy vọng có thể một ngày khám phá được ít nhất 2 nơi. Port Miu đáng lẽ là điểm đầu tiên mà mọi người bắt đầu di chuyển để đi leo núi, khám phá những vịnh khác sâu ở trong dãy núi. Chuyến đi đã cho mình thấy là không nên đặt mục tiêu quá cao làm gì mọi người ạ. Với cái nắng gay gắt này thì thôi mình xin phép được ngồi lại ở vạch xuất phát để ngắm mọi người đến đích vậy. Cassis có một điểm ở trên cao ngắm hoàng hôn rất là đẹp luôn. Nếu như mọi người không ngại phải lắc lư qua những con đường đèo uốn lượn như rắn này, tin mình đi, trải nghiệm trên này thực sự rất xứng đáng. Chỉ tiếc là bầu trời hôm ấy hơi nhiều sương mù. Nhưng mà mọi người nhìn này, chúng ta có cả một thành phố Cassis được thu gọn trong tầm mắt. Cảm giác ngày hôm đó rất là vui khi mình đã chinh phục được một địa điểm mới. Nơi mình đứng ở trên cao thật cao và có cả một thế giới của riêng mình. Điều mình tiếc nuối duy nhất ở chuyến đi này là đã không dành thêm một ngày nữa để đến tới Cassis. Ở trung tâm thành phố, nhộn nhịp và đẹp lắm luôn. Mấy món lưu niệm thủ công ở đây làm cho mình chỉ muốn rút ví ra và mua sạch. Mình nhận ra là hè năm nào mình cũng đi biển. Trong biển thì cũng giống nhau, cũng màu nước vậy, nhưng mà mỗi nơi lại có một vẻ đẹp khác nhau. Một kỷ niệm thật đặc biệt để mỗi lần nhớ về, mình đều cảm thấy rất hạnh phúc. Từ lúc mình tới với miền Nam nước Pháp, mạng xã hội của mình ngập tràn những video gợi ý về những bãi biển đẹp phải đi check-in cho bằng được. Và không có gì ngạc nhiên cả, nơi nào mình biết thì mọi người đều sẽ biết và nó đông kinh khủng. Mấy hôm nay thời tiết mãn vệ dễ chịu hơn một chút, tâm trạng cũng bớt cau có hơn. Thời tiết dễ thở hơn mà đổi lại trời hơi nhiều mây và sóng biển lớn. Mình cảm thấy có điều gì đó hơi thiếu một chút. Mình đã tới với nhiều thành phố biển rồi, nhưng mình vẫn chưa thực sự xuống chạm nước được lần nào cả. Thực ra thì các bãi biển ở đây luôn quá đông người, mà mình thì cũng hơi ngại thay đồ. Chứ mình thì thích bơi lắm. Trời nóng như thế này càng thôi thúc mình muốn nhảy xuống biển cho nó mát.
Lần này mình quyết tâm phải tìm được một bãi biển vắng người để được bơi thỏa thích. Và sau vài lần tìm kiếm, chúng mình may mắn tìm được một bãi biển nằm khá là khuất. Bơi ở đây thích nhất là có cả một thế giới của riêng mình. Cảm giác như là mấy vị tỷ phú mà bao trọn được cả bãi biển để bơi ấy nhỉ. Ngày hôm sau theo kế hoạch là chúng mình đã phải di chuyển ra nơi khác rồi. Với lại thời tiết nó cũng không đẹp nữa. Thế nhưng bỗng nhiên buổi chiều nắng lại lên. Thế là chúng mình quyết định phóng xe ra bãi biển ngồi chơi. Thế mới biết bãi biển ở miền Nam nước Pháp gây nhiều thương nhớ ra sao. Nước ở đây vừa sạch vừa trong vắt. Mình có thể nhìn thấy đá, rong rêu cả một đàn cá nữa. Hậu quả của việc đi chơi về muộn là gặp ngay một cơn giông trông rất là đáng sợ như thế này đây. Miền Nam nước Pháp không chỉ nổi tiếng với những bãi biển xanh, ở đây còn có một vùng khô vong trứ danh với những ngôi làng cổ cùng những cánh đồng hoa oải hương thơm ngát. Chúng mình đã đi thăm 2 ngôi làng nổi tiếng nhất ở đây. Les Baux de Provence là một ngôi làng thời Trung Cổ giống như được tạc ra từ núi đá vậy. Ngôi làng có rất nhiều thứ dễ thương, từ mùi hương hoa đến từ những bánh xà phòng đủ màu sắc, những bó hoa vàng mimosa. Nơi đây còn nổi tiếng với những pháo đài sừng sững ở trên cao. Từ trên cao nhìn xuống, chúng ta có thể nhìn thấy toàn bộ quang cảnh ở dưới chân đồi. Mình có thể thấy cả một vườn nho của lâu đài dùng để tạo ra những chai rượu vang hào hạng hay những cánh đồng hoa oải hương đã được gặt xong. Từng ngôi nhà được tạc theo từng lớp đất đá quanh núi, tạo nên bức tranh tuyệt đẹp. Ngôi làng cổ Gorges hiện ra cổ kính và xinh đẹp cực kỳ. Mình lang thang trên những con đường bằng đá, dưới những tán cây lung linh dưới ánh nắng vàng. Mọi thứ cứ mơ mộng và lãng mạn, trông như trong một câu chuyện cổ tích vậy. Và thế là mình đã gần như hoàn thành chỉ tiêu của chuyến đi lần này. Chúng mình đã dành cả tuần để khám phá những thành phố biển, những ngôi làng Trung Cổ duyên dáng vùng Provence. Và giờ sẽ tới trạm dừng chân cuối cùng của chuyến đi lần này. Nîmes là một thành phố mang đến cho mình một ấn tượng rất sâu sắc. Thành phố vượt ngoài sức tưởng tượng của mình. Một thành phố nhỏ xinh, sạch sẽ và mang cho mình một dấu ấn La Mã cực kỳ đặc trưng. Với sự yêu thích đặc biệt với những vẻ đẹp thời cổ xưa, đây là thành phố mang cho mình nhiều cảm xúc và sự bất ngờ nhất. Đứng trước đấu trường của Nîmes làm cho mình cảm thấy như mình đang ở Rome vậy. Dù có khá đông khách du lịch, nhưng thành phố vẫn rất là gọn gàng và sạch sẽ. Có một vẻ đẹp khác hẳn với những nơi mình đã đi qua. Đây thực sự rất xứng đáng là nơi dừng chân cuối cùng trong hành trình của mình. Đứng trước những công trình vĩ đại này làm cho mình cảm giác giống như đang ở cỗ máy thời gian quay ngược trở lại thời xa xưa vậy. Chuyến đi lần này của mình đã kết thúc từ cuối hè, nhưng giờ mỗi lần nhìn lại, mình lại thấy mình đã có một mùa hè quá đẹp. Mình đã trải qua những ngày mơ mộng ở Thụy Sĩ, rồi sau đó những ngày hè rực rỡ ở miền Nam nước Pháp. Nếu như ở lần đi miền Nam nước Pháp lần trước thì Menton là nơi yêu thích nhất. Lần này, Cassis chính xác là ngôi sao của cả chuyến đi.
Lần này mình đã đi qua được hết những nơi mà mình thực sự thích và đã ghi vào trong cuốn sổ. Nhưng mà mình biết miền Nam nước Pháp không chỉ có những nơi này đâu, nó còn rất đẹp với những thành phố biển khác nữa. Cảm ơn các bạn đã nghe đến tận đây. Mặc dù ở bên châu Âu đã là mùa đông rồi, nhưng mà mình làm clip này để mình có thể nhớ lại mình đã có một mùa hè sôi động như thế nào. Hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.